Hello mọi người, mình là Cường từ Điển đây và trên tay mình đó là con Osmo Action 4 và hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng nó để làm một cái webcam. Webcam nó có chức năng, nó có tính năng làm webcam y chang như một cái con webcam trên máy tính bình thường luôn các bạn. Rồi, để làm được cái biến nó thành webcam này, chúng ta cần có một cái em Osmo đương nhiên rồi, đúng không nào, và một cái sợi dây Type-C như thế này. Các bạn có thể sử dụng dây Type-C ra Type-C hoặc là Type-C ra USB Type-A cũng được nha. Rồi, kết nối đó nè, và mình sẽ bật máy lên nha. Ok, máy đã lên nha. Ở đây chúng ta sẽ kết nối nó vào máy tính. Đó, làm sao mà cho máy nó lên tiếng báo hiệu, có nghĩa là nó đã nhận rồi đó. Rồi lúc này chúng ta sẽ chọn cái dòng đó là webcam, chọn vào. Ok chưa, quá là ok là rồi. Bây giờ nó đã thành webcam rồi nè, các bạn thấy chữ webcam không? Nó đã thành webcam rồi. Webcam này cực kỳ xịn sò ha. Webcam này còn cái chục cũ á các bạn, còn webcam này chỉ có mấy trăm ngàn thôi bao xịn luôn. Rồi trên máy tính màn hình các bạn sẽ vào cái phần đó là chuột phải cho mình nha, họ dấu cộng cũng được nè, chuột dấu cộng nè, vào chọn một đó là video capture device. Ok chưa, và chọn đó là ok nè. Rồi ở đây chúng ta cái phần device này chúng ta sẽ chọn xuống và chọn nó sẽ phần là Osmo Action 4 rồi, và nhấn ok. Đó, các bạn thấy không cái chất lượng video như thế nào đó. Cái này là 4K nha các bạn, cái này độ phân giải 4K, mình thấy các bạn thấy nét hơn so rất nhiều với lại cái cam này chưa. Bây giờ mình sẽ để full nè, đó các bạn thấy nét đẹp không, đẹp chưa? Rồi bây giờ mình thử cái tắt nó đi, dùng cái webcam kia các bạn sẽ thấy một trời một vực chất lượng ha. Đó, ở đây nó mờ tròn rồi các bạn tắt cái nè, bật cái này nè. Đó, đây mình sẽ cam này có đó, webcam này nó có tới màn hình phụ rồi luôn, các kiểu rất là sướng ha. Mình thử xem thôi, nó có ngồi cái quay hình mình cái này nó thử xem ngồi cái quay hình nó có thu âm được không nha. Muốn coi nó thu âm được hay không, rồi vào cái phần đó là đây mic này, property này, nó có thu âm được luôn các bạn. Ồ quá tuyệt vời. Đây rõ ràng mic mình đã tắt rồi nha, mình không có bật mic này, nó có thêm, nó nhận được thêm thu âm nữa. Ồ quá ngon. Rồi ok nè, alo, mình đập bàn làm biết nè. Đó có tiếng nữa các bạn thấy không, nhảy tiếng nè. Mình gõ đây nè, đó gõ bàn là nó đó, ok nha. Rồi bây giờ mình sẽ test thử cái âm thanh và hình ảnh của nó nha. Alo, xin chào 1 2 3 4. Đây là cái bài hướng dẫn về dùng biến cái Osmo Action 4 thành cái webcam, và đây là phần test nói nè, mình sẽ nói từ xa đến gần nè. Alo 1 2 4. Alo này, âm thanh đang ở rất là gần ha, kê sát cái miệng, cái mic nó nằm đằng trước các bạn. Đó bây giờ mình xe cái mỏ mình ra xe nè. Đó bây giờ các bạn nghe coi, đó coi nó có còn to hơn nữa không hay là nhỏ hơn ha. Và coi này, nó vẫn có tính năng chống rung các bạn thấy không, khi mình ngửa mình nghiêng rồi này, các bạn thấy nó rất là mượt, thấy không cái độ rung của nó nè. Đó. Còn cái cam cùi này nó không có chống rung này, đây không có chống rung này, các bạn lắc không. Ok, đây là bài chia sẻ kinh nghiệm về phần mềm biến cái Action 4 này, Osmo Action 4 này thành cái webcam. Rồi chúc các bạn xem video vui vẻ. Bye mọi người, see you next time.